Chào mừng các bạn quay trở lại với series lập trình view với IDMC Dev. Trong bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về ref và cách sử dụng ref, khi nào sử dụng ref và tác dụng của nó trong những cái kỹ năng mà chúng ta thường sử dụng, thì nó bổ trợ giúp đỡ cho chúng ta như thế nào và tại sao thì nó lại quan trọng với lập trình trong view như vậy. Thì nói sơ qua về ref, thì ref nó được sử dụng để tạo ra một cái reactive state, hay còn gọi là một cái trạng thái phản ứng. Nó cho phép chúng ta biến đổi cái giá trị và nó tự động cập nhật UI khi cái giá trị nó thay đổi. Để hình dung rõ hơn thì mời các bạn đi qua cái ví dụ này. Đây là một cái ví dụ rất là basic mà chúng ta thường hay thấy. Đó là một cái counter. Chúng ta sẽ viết một cái counter để chúng ta tăng cái giá trị đếm mỗi khi chúng ta click vào button. Thì chúng ta cùng làm cái ví dụ đó. Tôi sẽ sử dụng lại project cũ mà chúng ta đã làm ở các tutorial trước. Thì chúng ta run cái project cũ lên. Ok, tôi sẽ sử dụng command prompt. Ok, chúng ta sẽ mở cái cửa sổ. Ok. Ok, đây. Chúng ta có cái homepage ở đây. Homepage. Chúng ta sử dụng cái file index field này để chúng ta viết cái counter. Đầu tiên, chúng ta sẽ tạo ra một cái button. Và ta sẽ cho cái tag của button đó là click me. Ok, chúng ta đã có một cái button. Rồi, chúng ta sẽ add một cái thẻ script vào. Script, ngôn ngữ là chúng ta sẽ sử dụng TypeScript và chỉ định cho nó setup. Thì cụ thể setup này là gì thì chúng ta sẽ có một cái video để giải thích rõ về cái này. Rồi, chúng ta sẽ cần một cái biến để giữ cái giá trị đếm của chúng ta. Chúng ta sẽ biến counter bằng reps, giá trị mặc định là 0. Bây giờ cái rep này nó sẽ báo lỗi, nó không biết là cái rep này đến từ đâu, thì chúng ta phải import reps from view. Ok, bây giờ cái rep này đã hết lỗi. Và cái counter này nó báo lỗi là vì nó chưa được sử dụng ở đâu cả. Thì chúng ta sẽ thay cái chữ homepage này thành counter. Ok, lưu lại đó, chúng ta sẽ có cái biến counter là 0 và cái nút click me ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ gắn cái sự kiện cho nút click increment, có nghĩa là chúng ta sẽ cộng giá trị lên và chúng ta khai báo sự kiện cho nó. Counter dot value cộng. Ok, chúng ta chạy thử. Đấy, các bạn có thể thấy bây giờ mỗi lần tôi click vào nút click me thì nó sẽ trigger cái sự kiện là counter chấm value tăng lên một đơn vị. Thì ở ý nghĩa ở đây có nghĩa là gì? Có nghĩa là mỗi khi cái sự kiện này được thực thi thì cái biến counter này nó được tăng lên một đơn vị, và cái counter này nó là một cái rep, có nghĩa là một cái reactive state, một cái trạng thái phản ứng mà nó đang, cái giá trị của nó là giá trị number. Tại vì chúng ta khai báo cái không này thì nó mặc định của nó là number, hoặc chúng ta có thể chỉ định rõ đó. Khi sử dụng rep thì chúng ta phải unwrap nó bằng cách là truy cập vào cái value của nó thì cái giá trị nó mới được thay đổi. Còn ở phía template các bạn có thể thấy ở template tại sao tôi chỉ có thể truyền counter mà tôi không có chấm value. Tại vì rep có một lưu ý là trong template thì nó tự động unwrap, view sẽ tự động unwrap nó. Đó, các bạn có thể thấy. Và đây là cái cách
basic nhất, cơ bản nhất để chúng ta sử dụng ref. Ngoài ra thì ref có thể được sử dụng như thế nào? Chúng ta có thể sử dụng, ở đây là chúng ta sử dụng nó trong template, ở đây chúng ta sử dụng nó trong code, một cái giá trị phản ứng bình thường. Ngoài ra chúng ta có thể sử dụng nó với đối tượng, chẳng hạn tôi có đối tượng như sau: constant user bằng, đây là một cái đối ref này sẽ chứa một cái đối tượng này sẽ có giá trị là name, identity, email, ettdn.gmail.com, ettdn@gmail.com. Ok, và tôi sẽ hiển thị ở đây. Chúng ta có thể thấy user ở đây có một cái tuổi nữa. Ok, user dot s. Ok, bây giờ trong cái sự kiện này, ngoài tăng cái giá trị counter thì tôi cũng tăng cái tuổi này lên. Ok, chúng ta sẽ xem thử nào. Đây, chúng ta có thể thấy mặc định khi trang này được tải thì biến click này là 0 và nó sẽ giữ cái tuổi mặc định của tôi. Khi tôi click thì nó sẽ tăng lên một đơn vị cho tuổi, và counter cũng như vậy. Thì đây là cách sử dụng refs với đối tượng. Có nghĩa là khi chúng ta thay đổi một cái thuộc tính nào đó của đối tượng trên một cái flat object thì chúng ta sẽ sử dụng ref. Cụ thể là chúng ta sẽ user.value.age và chúng ta sẽ plus tăng lên thì giá trị của nó sẽ thay đổi. Đây là cái cách chúng ta sử dụng với object basic template. Ok, và ngoài ra còn một cách nữa là chúng ta sử dụng với DOM element. Thì đây là một cái ví dụ chúng ta sử dụng với DOM element. Chúng ta sẽ tạo một cái input ở đây, input ref, input refs. Ok, bây giờ nó sẽ có một cái input ở đây. Tôi sẽ xóa hai cái này đi để dễ nhìn. Ok, nó có một cái input ở đây, và cái input ref này chưa được tạo, chúng ta hãy tạo nó. Ok, thì cái cách sử dụng như thế này có nghĩa là chúng ta sẽ tham chiếu cái input này vào cái ref này. Mục đích là chúng ta tham chiếu đến cái DOM element. Đó. Chẳng hạn bây giờ khi nút kích vào nút click, khi chúng ta kích vào nút increment, tôi sẽ cho focus vào cái input này. Thì ở đây value lúc này nó sẽ chứa cái HTML element, HTML input element, cho nên chúng ta có thể gọi cái lệnh focus. Cùng xem, các bạn có thể thấy khi tôi bấm vào click me thì input này nó được focus, chứng tỏ là chúng ta hoàn toàn có thể thao tác với cái HTML element này thông qua cái ref mà chúng ta đã gắn. Ok, chúng ta thử nhập dữ liệu và xuất ra xem. Ok, chúng ta bật F12 lên, chúng ta click thử. Các bạn có thể thấy đây là dữ liệu, cái thông tin của cái thẻ input ở dưới dạng HTML mà chúng ta có thể thấy. Đấy. Bây giờ làm thế nào để chúng ta thử truy cập cái giá trị mà chúng ta nhập vào với cái input xem sao. Thì chúng ta sẽ ở đây chúng ta có thể thấy là cái input grep.value này nó trả về cho chúng ta cái
DOM element là chính là cái thẻ input. Vậy chúng ta muốn truy cập vào những cái giá trị mà chúng ta đã nhập vào cái thẻ input này thì chúng ta chỉ việc chấm value thêm một cái nữa. Chúng ta cần phân biệt input.value đầu tiên này chính là chúng ta đang truy cập vào cái thẻ input ở trên này. Tại vì wrap nó sẽ wrap đối tượng lại, cho nên muốn truy cập vào cái đối tượng mà nó đang wrap thì chúng ta phải chấm value. Còn cái chấm value đằng sau này chính là cái thuộc tính value của cái thẻ input. Đây, chúng ta có thể thử lại. Ok, IBCDF. Đấy, chúng ta có thể thấy. Ok. Ok. Tóm lại, ref là chúng ta sử dụng để tạo các cái reactive state hay còn gọi là các cái giá trị phản ứng, và chúng ta cần thêm cái dot value vào ref để truy cập. Điểm lưu ý thứ hai là view sẽ tự động unwrap trong template, có nghĩa là khi sử dụng các cái biến ref trong template chúng ta sẽ không cần phải thêm cái dot value, được chưa? Chẳng hạn thêm lại một cái. Đấy, ở đây chúng ta không sử dụng dot value nhấn nhưng nó vẫn hiểu được. Còn ở đây chúng ta phải thêm value để thay đổi giá trị cho nó. Đấy. Ok chưa các bạn? Và điểm cuối cùng là chúng ta có thể dùng ref với số object, array và cả DOM element. Thì ở đây các bạn thấy là chúng ta đã dùng được với số, chuỗi thì cũng tương tự, với object, array thì cũng tương tự, và chúng ta dùng nó với cả DOM element. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết. Hẹn gặp lại các bạn vào bài học sau. Xin chào và hẹn gặp lại.